Kính thưa quý vị, từ hôm nay, Vinhao Media mở ra tiết mục mới Thư gửi dấu yêu do nhà văn Đỗ Văn Tròn phụ trách. Quý vị nào có những lá thư, những dòng nhật ký như là những trang mực tím dễ thương gửi cho nhau, hãy email về info@vinhao.com. Thư gửi dấu yêu là những bức thư, là những dòng chữ tiếp nối giải bày tâm cảm, giải bày tình tự, có thể là rưng rưng thắt buộc, cũng có thể là nhẹ thả băn khuân. Nước mắt thầm lén long lanh trong nỗi ngẹn ngào, nụ cười thoáng nhẹ mỏng sương trong phơi phới nắng lụa dịu dàng, là những dòng chữ cũng những bức thư viết để chẳng bao giờ đến với anh, đến với em, để thành những mảnh vụn như cánh bướm bay trong căn phòng hiu quạnh, là những dòng chữ của những bức thư đến giữ lại mơ mộng yêu đương, và người viết đợi chờ hồi âm khi đếm những cánh chim trời lạc về từ một phương trời nào đó. Thư gửi dấu yêu cũng là hồi âm, cũng là gửi xưa kỷ niệm, gửi bây giờ đam mê chất ngắt. Thư gửi dấu yêu. Em yêu, như một buổi tối rất ngẫu nhiên khi anh ngập ngừng quay lại cầu cứu nơi em một sự nhắc nhở để nối tiếp những lời nhạc đã bị bôi xóa trong trí nhớ anh. Lúc đó anh vô cùng lúng túng và ngượng ngùng vì nghe văng vẳng những lời xầm xì. Anh bối rối lạ lùng, hàng ghế khán giả thường lệ trong đáng yêu làm sao, nhưng hôm nay anh sợ phải nhìn vào khán giả. Anh chỉ mong rời ngay sân khấu, rời ngay phút yên lặng này, khi dòng nhạc đã đứt quãng, khi tiếng ca của anh đã rời rạc, khi tiếng đàn thánh thoát của em cố cứu vãn mọi ngưng động. Bỗng cần thiết, bỗng tình cờ, đôi môi em mấp máy thấm thiết gợi nhớ, dòng nhạc trở lại, vụt sáng trong ý nghĩ tìm tòi của anh. Cảm xúc một hứa hẹn, anh thăng bằng được phút chốc này. Anh cố đền bù bằng nụ cười gượng gạo, bằng hơi thở dồn nén, thoát theo cung bậc của thanh âm. Cũng từ đó, ngẫu nhiên, tình cờ và hoài cảm, lòng anh chấn động theo cơn địa chấn của trái đất, nhịp đập liên khúc cho một khởi tấu vào lòng. Hơn một bài tình ca nào, anh cảm nhận những nốt nhạc như nét chấm phá trên khuôn mặt diễm lệ của em. Cuộc đời của một người nghệ sĩ có những vui buồn của nó. Bao nhiêu lần tưởng mình có thể xa được, có thể lìa bỏ được những ê chề, những tán dương giả tạo. Nhưng cũng có những phút giây đón nhận được nét đẹp, niềm hãnh diện về một trăm phương của một người nghệ sĩ, về một giá trị nào đó trong tâm hồn, cái đích thực của một cuộc sống, tô điểm cho cuộc đời. Anh cũng như em, chúng ta nhận những tràng pháo tay khích lệ, nhưng chúng ta cũng không thoát được những lời chê trách. Có một lần anh đã chứng kiến một người bạn khóc òa lên, cô nức nở chạy vội vào hậu trường bỏ mặc khán giả, chỉ vì một khán giả nào đó không bằng lòng với sự trình diễn của cô. Chúng ta đã thực sự không hiểu, chúng ta thực sự quá yếu ớt. Cả ngàn bàn tay lấp mạnh vào để khen ngợi, chỉ có mỗi một người nào đó không bằng lòng cũng đủ để quật ngã khả năng trình diễn của chúng ta. Đời sống của chúng ta nhiều mâu thuẫn quá phải không em? Có lẽ chúng ta thừa hưởng được nhiều niềm vui, nên một nỗi buồn vẳng vơ nào đó cũng đủ để đay nghiến chúng ta. Nhiều đêm khi trở về với căn phòng cũ kỹ, xóa tan những khu động của một đêm vui, thì những lúc đó lòng của anh trùng xuống theo độ thấp của hàng thử biểu. Có bao giờ em cảm nhận được sự cô đơn khi rời sân khấu, rời những ngọn đèn ngũ sắc, rời những cười nói, rời những huyên náo trong cuộc sống thường nhật? Riêng anh thì cảm nhận nó rất rõ ràng. Một lần lúng túng cả anh cũng là một lần vô tình em đã giam giữ giao tình của chúng ta. Khác với vai trò của một người đồng sự, từ bây giờ anh càng yêu mến nơi trình diễn hơn, anh càng yêu mến sự có mặt của em trên sân khấu này, anh càng muốn góp mặt nhiều hơn nữa khi mỗi lần cùng em xuất hiện trước mọi người. Mỗi ngón tay ngọc ngà của em lướt nhẹ trên cung phím dội vang đời anh một ý tưởng,
Nhu Yên Ương mở rộng, chắp cánh bay trên đỉnh trời của âm nhạc, của một mối tình nghệ sĩ. Nhưng chỉ có chúng ta. Một ca sĩ yêu một nhạc sĩ là rất bình thường, phải không em? Bình thường như cảm nghĩ của mọi người, nhưng nó rất đặc biệt với anh. Vì tình yêu của chúng ta không phải dừng lại ở đôi lứa, mà chúng ta đã đem tình yêu này nhắc nhở cho mọi người về một tình yêu chung. Đó là tình yêu nghệ thuật. Đó là những rung động của trái tim gửi theo hơi thở, lời nhạc về một kết giao mang nặng suy tư. Sáng tác, giao cảm theo đường dài vô tận, theo biển rộng mênh mông, với bày tỏ diễn đạt lòng em yêu anh. Anh yêu em, gói ghém cả tình yêu nghệ thuật. Ghi nhận của anh là sự tuyệt vời khi lửa lòng chúng ta cùng rực sáng, sáng tỏ cả một vùng trời soi hiện lòng em, lòng anh. Hãy yêu nhau thật nhiều, thật nồng nàn, thật đầm thắm, để mỗi ngày, mỗi đêm, mỗi giây phút, anh vẫn si dại em, anh vẫn quay lưng lén nhìn em, cúi đầu, tay đang gõ nhẹ những xúc cảm trên phím ngà. Tiếng đàn của em vừa nâng niu tiếng hát của anh, vừa tô điểm cho tiếng hát của anh, như bàn tay khéo léo tô điểm cho một khuôn mặt thêm phần tươi đẹp. Tiếng đàn của em cũng là sự liên lạc âm thanh cho bản nhạc anh đang trình bày. Không có tiếng đàn của em, tiếng hát anh chỉ là những tiếng hát bỡ ngỡ, vô duyên, hụt hẳn trong dòng nhạc khập khiễng. Còn nhiều, nhiều nữa, tiếng hát của anh cần tiếng đàn của em, đủ sức tạo cho người nghe những rung động, những sao xuyến. Và không những em đệm đàn cho anh hát, em còn hòa hợp tiếng đàn em với tiếng hát anh để cho nhạc khúc được thể hiện trọn vẹn tác phẩm của anh, nhạc sĩ sáng tác. Đã hơn một lần rồi, anh tự hỏi, khi anh hát mà ban nhạc vắng tiếng đàn của em, thì liệu anh còn diễn tả nổi tình cảm không? Anh tự hỏi và tìm ra câu hỏi. Tiếng đàn em chính là con thuyền chuyên chở tiếng hát anh đi vào cảm quan của người thưởng ngoạn. Điều khác, tiếng đàn em là đóng góp không thể thiếu cho sự trình diễn của anh, đúng hơn, của đôi ta. Được như vậy là tiếng đàn em còn góp phần vào sự hòa hợp tình cảm của chúng ta để gửi tới người thưởng ngoạn. Tiếng đàn của em và tiếng hát của anh đã là một kết hợp, cũng như em và anh đã là một kết hợp với nhau trong quan niệm nghệ thuật và trong tình yêu mà chúng ta hằng mơ ước. Là bền lâu mãi mãi khi chúng ta còn là nghệ sĩ, còn là hai người yêu nhau. Mãi sau đời chia hai lối, xin cùng nhau thôi
nơi thác một đời riêng, duyên chưa định chờ nhau về ngã rẽ. Những dòng sông suối chảy một đời xa. Ướm sâu mong một nụ cười, ai ơi gửi gió về góp nhặt để hồn đau cho nỗi vấn vương. Đêm sâu mơ tưởng hồn nhung nhớ, thầm mong sao bóng hình ai bên kia định mệnh buồn nhắc nhở, dáng em buồn khóc ngất thuở ban sơ. Biết em buồn anh chẳng dám ngu ngơ, vuốt tóc vội hôn lên vầng trán ngây thơ. Anh bắt đầu làm kẻ hoang sơ, nghiêng nét chữ kẻ màu trên lá, trang giấy hồng đường thắm chiều xanh. Dẫu mai sau hoang vắng một đời, dõi mắt nhìn khúc sông vừa dậy sóng, lặng lẽ buồn tẻ nhạt gió hoàng hôn. Dẫu mai sau đời chia hai lối, xin cùng nhau thôi thác một đời riêng, duyên chưa định chờ nhau về ngã rẽ. Những dòng sông suối chảy một đời xa. Những dòng sông một đời. Quý vị vừa nghe xong tiết mục Thư gửi dấu yêu và nhạc phẩm Dẫu mai sau, thơ Đỗ Vẫn Trọn, nhạc Nguyên Như, ca sĩ Quỳnh Lan trình bày, Khắc Quân và Hoàng Minh đệm đàn. Xin hẹn gặp lại quý thính giả vào ngày mai cũng giờ này. Nếu quý vị có những lá thư, những dòng nhật ký muốn chia sẻ trên làn sóng này, xin email về info@vienthao.com info@vienthao.com.